Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Cà ghé thì Diễm cũng đã được ăn nhiều rồi và cũng đã có chia sẻ công thức. Nhưng mà thật sự thì Diễm thấy cũng chưa có thiệt là ngon. Cho đến khi làm thử công thức cà ghé Singapore này thì Diễm hài lòng lắm luôn. Cà ghé mềm tan trong miệng nè và đặc biệt rất là thơm. Cách làm thì cũng đơn giản và Diễm sẽ chia sẻ cái cách làm chuẩn, đồng thời cách làm nào cho thiệt là nhanh và tiện lợi. Bây giờ mình cùng vào bếp làm cà ghé Singapore này với Diễm nha. Nguyên liệu không thể thiếu để làm cà ghé đó chính là trứng. Diễm ở Na Uy vì vậy trứng vịt tìm rất là khó, cho nên là Diễm dùng trứng gà. Còn nếu mà mình có trứng vịt thì mình làm trứng vịt là ngon nhất nha. Công thức này thì mình chỉ cần lòng đỏ thôi, vì vậy Diễm sẽ tách riêng lòng đỏ ra như vậy. Lòng đỏ cho công thức này mình cần 150g. Nếu mà trứng nhỏ thì khoảng 10 cái lòng đỏ, còn nếu mà trứng lớn thì khoảng 8 cái là lòng đỏ trứng gà nha. Nếu lòng đỏ trứng vịt là mình cần 5 cái thôi. Mình có thêm ở đây là đường thốt nốt 100g. Nếu mà không có cân thì mình canh khoảng 1,5 cục đường như vậy. Đường Diễm dùng hiệu này. Đường thốt nốt thì nó rất là cứng, nếu mà muốn cho dễ cắt thì mình có thể cho vào trong lò vi sóng khoảng từ 20 cho tới 30 giây để đường nó mềm hơn thì cắt sẽ dễ dàng hơn. Mình cắt đường nhuyễn như vậy nha. Sau đó mình cho đường vào chung với lại lòng đỏ trứng luôn. Mình cần thêm ở đây là 100g đường cát. Mình có thể dùng đường cát hoàn toàn, nhưng mà mình nên cho thêm 100g đường thốt nốt như vậy, giúp cho cái cà ghé mình nó sẽ thơm ngon hơn rất là nhiều, làm cho cái mùi trứng nó cũng không có bị tanh nữa. Mình sẽ khuấy cho đường và đường thốt nốt trứng thiệt là đều với nhau. Để sang một bên, Diễm đi giới thiệu nước cốt dừa. Công thức này thì mình cần 300g nước cốt dừa và mình cần cái loại là coconut cream nha. Như vậy thì cái cà ghé nó mới béo và nó ngon, nó đặc hơn. Cho nước cốt dừa này vào chung với lại hỗn hợp trứng và đường luôn. Và mình khuấy cho đường nó tan hoàn toàn nha. Công thức cà ghé này mình không dùng bột cũng không dùng sữa luôn. Mình chỉ dùng trứng và nước cốt dừa thôi. Nhưng mà khi mà làm xong cà ghé rất là ngon. Công thức này là Diễm thấy ngon nhất trong những công thức mà Diễm đã làm thử. Để làm chín cà ghé thì theo công thức chuẩn mình sẽ cần một cái chén sứ hoặc là một cái tô sứ như vậy. Để mình cho cà ghé vào đây và mình mang mình đi tần. Hỗn hợp sau khi mà mình đã khuấy đều và đường nó tan mình cũng nên rây lại nha. Như vậy giúp cho cà ghé nó mịn hơn, tại vì khi mà mình tách cái lòng đỏ có thể nó còn dính tí xíu cái lòng trắng dai trong cái lòng đỏ. Và mình sẽ có thêm một cái lá dứa mình rửa sạch, sau đó mình cắt ra thành từng đoạn như vậy. Để tần thì mình cần một cái nồi và mình sẽ cho nước vào trong nồi. Làm sao để khi mà mình cho cái chén cà ghé này hay là cái tô cà ghé vào trong nồi thì cái mực nước nó phải ngang bằng với lại cái mực của cà ghé. Như vậy thì cà ghé nó mới chín được. Đó, khi mà Diễm để vào. Vì vậy cái tô nó cũng cần cao chút tại vì nếu mà cái tô nó thấp thì nước dễ tràn vào trong cà ghé đó. Bây giờ mình sẽ bắt cái nồi nước này lên bếp và mình nấu cho nó sôi lên. Mình chuẩn bị thêm một cái khăn nhỏ nha. Như vậy để mình lót vào trong nồi, mình cho cái tô lên trên để mình khi mà mình khuấy cái tô nó không có bị di chuyển khó khuấy. Đó, mình để lên như vậy trong cái nồi nước. Và làm theo cách truyền thống này thì mình cần canh cái nhiệt độ để mình tần. Thì mình có cái đồ đo nhiệt độ nước như vậy. Nhiệt độ nước đúng là nó dao động từ 75 cho tới 80 độ C. Đó, nước nó sôi sủi tăm như vậy thì Diễm đo đó, Diễm thấy cái bên trái nhiệt độ bên trái là 75 độ C là rất là đúng luôn. Thì đúng cái nhiệt độ này mình sẽ cho cái chén cà ghé vào mình tần trong vòng 2 tiếng. Diễm sẽ lấy cái khăn hồi nãy Diễm chuẩn bị sẵn đó, Diễm lót bên dưới rồi mình mới cho cái tô cà ghé vào. Và mình đậy nắp lại Thì Diễm thấy cái cách tần truyền thống này nó mất thời gian và mình cần phải có dụng cụ đo nhiệt độ và mình cũng phải đứng mình canh, tại nhiệt độ nếu mà mình để chút xíu thì nó cũng thay đổi đó, rất là cực. Và mỗi 15 phút mình phải tới và mình khuấy cà ghé lên, tránh cho cà ghé nó chín thì nó sẽ bị vón cục đó.
Và nếu mà cái nồi của mình nó không có được kín á, thì Diễm thấy á, cái ca vé rất là khó chín. Cái cách này Diễm làm thử lần đầu tiên á, thì Diễm thấy sao mà khó quá đi. Vì vậy á, Diễm có hỏi là anh Hùng, thì anh Hùng có chỉ là mình có thể cho vào trong cái nồi nước và mình khuấy luôn. Vì vậy Diễm chia sẻ thêm cái cách thứ hai á, thì Diễm thấy nó dễ dàng hơn. Thay vì dùng cái tô sứ á, thì mình sẽ lấy một cái thau nhôm như vậy. Như vậy thau nhôm nó dẫn nhiệt tốt hơn, thì lúc mà mình làm cái ca vé sẽ nhanh hơn, tiết kiệm được thời gian. Cái hỗn hợp ca vé đó mình cũng rây lại nha. Sau đó mình cũng lấy một cái lá dứa đó, mình cắt nhỏ, mình cho vào chung với lại cái hỗn hợp ca vé này. Rồi mình bắt một cái nồi nước ha. Cái nồi nước này thì cái mực nước nó vừa chạm vào trong cái nồi là được. Mực nước đừng có cao quá, thì khi nước sôi nó dễ tràn ra ngoài. Đó, khi mà mình thấy nước nó sủi tăm như vậy thì mình có thể đặt cái nồi ca vé lên và mình khuấy được. Nước sôi cũng được ha, nhưng mà Diễm thấy mình đặt lên như vậy là nước nó vừa sôi luôn. Rồi mình cứ giữ lửa trung bình và mình khuấy đều. Như vậy không có giống với kiểu truyền thống là tần, nhưng mà thực ra cũng là một cái phương pháp làm chín cách thủy, nhanh hơn và khỏi phải mất công mình phải đo nhiệt độ của nước rồi mình canh thời gian. Đó, mình thấy nước sôi như vậy nha. Và mình khuấy cho tới khi mà mình thấy cái hỗn hợp này nó đặc sệt lại. Khi khuấy thì mình khuấy nhẹ nhàng xung quanh cái thành của cái thau, đồng thời ở bên dưới luôn nha. Thời gian để cái hỗn hợp này nó sệt lại thì khoảng 20 phút. Đó, khi mà mình thấy sệt lại như vậy nè. Và mùi của ca vé lúc này thơm lắm luôn. Cái lá dứa mà khi mà gặp nhiệt cao nó sẽ tỏ cái mùi rất là thơm. Đó, sệt như vậy. Thì mình lấy một cái nồi nhỏ, bây giờ mình thắng cái đường caramel và mình cho vào trong ca vé. Lượng đường mình cần là 50g đường cát trắng nha. Mình cho thêm một muỗng canh nước vào đây, để khi mà mình thắng đường nó tan được đều hơn. Rồi mình bắt lên bếp và mình cứ để cái lửa lớn, cho cái nước đường này nó sôi lên. Khi mình thấy cái nước đường bắt đầu nó sủi bọt lên như vậy là nó đã tan hết rồi, thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình canh nha. Lúc này đường nó chuyển màu rất là nhanh. Khi mà mình thấy đường nó vàng và nó chuyển sang màu cánh gián như vậy là mình luôn sẵn sàng để mình nhắc khỏi bếp. Tại vì nếu mà mình đợi lâu quá thì nó sẽ chuyển sang màu nâu, màu đen luôn. Thì mình lấy mình cho liền vào trong cái hỗn hợp ca vé ha, vừa cho vừa khuấy như vậy. Cái lúc mà mình thắng đường đó thì mình cứ hạ cái lửa nhỏ bên cái nồi ca vé cho nó sôi nhẹ thôi, thì mình không có lo cái ca vé nó bị chín đặc đâu. Thắng đường cũng rất là nhanh. Đó, mình cho vào thì mình cứ khuấy đều cho cái khi mà mình thấy cái đường caramel này nó tan hết là được. Rồi mình tiếp tục mình khuấy thêm ha, cho cái hỗn hợp này nó đặc sệt lại. Có cái caramel này vừa giúp cho cái màu ca vé nó đẹp, đồng thời ca vé nó thơm lắm luôn. Cái cách khuấy cách thủy như vậy thì Diễm thấy nó nhanh hơn là cái cách mình tần, nhưng mà thực ra cũng không nhanh bằng cái cách mà bây giờ mình sẽ cho cái nồi nhôm này nè vào trong cái chảo nước và mình khuấy luôn. Như là cách này thì Diễm thấy cách này là tiện nhất và nhanh nữa. Mình giữ cho nước sôi như vậy và mình sẽ khuấy đều. Thời gian thì khoảng chừng 15 phút là cái hỗn hợp ca vé nó đạt. Đó, nếu mà nóng thì mình dùng cái khăn đó mình giữ cái nồi và mình khuấy, nhớ khuấy đều xung quanh thành nồi nữa nha. Nhiều tiệm kinh doanh thì họ cho cái hỗn hợp ca vé này vào trong nồi và họ bắt lên bếp họ khuấy luôn. Nhưng như vậy thì ca vé nó không thơm bằng và cái màu nó cũng không đẹp như là mình hấp cách thủy hoặc là mình tần. Ca vé đạt là mình thấy nó có một cái độ sệt như vậy, không phải đặc nha. Khi mà nguội thì nó sẽ đặc hơn. Hỗn hợp nó sẽ bóng, nó mướt và nó mịn như vậy, không có bị lợn cợn hay là vón cục. Mình vớt cái lá dứa ra rồi mình cho ca vé vào trong hộp hoặc là trong hũ. Mình bảo quản trong tủ lạnh và mình ăn từ từ được 1 tháng. Ca vé này thì mình thấy cái lượng đường nó nhiều, nhưng mà thật ra lượng đường nhiều như vậy Diễm thấy khi mà mình phết lên bánh mì một lớp mỏng như vậy rất là vừa ăn, đồng thời nó cũng giúp cho ca vé giữ được lâu hơn. Đây là ca vé mà Diễm đã để trong tủ lạnh qua đêm rồi nè, mình xem nó sẽ đặc hơn. Lúc mà mình đổ ra thì mình thấy nó sệt ha. Để Diễm múc lên thử. Đó, ca vé đạt là như vậy, rất là thơm. Vị thì đậm đà, ngon lắm luôn. Và khi mà mình ăn nó tan trong miệng, không phải như cái kiểu là ca vé mình có cho bột. Từ công thức này mình có thể cho thêm sầu riêng hoặc là mình cho thêm lá dứa để mình làm ca vé lá dứa hoặc là ca vé sầu riêng.
Khi ăn á, đơn giản là mình lấy một lát bánh mì á, mình nướng lên cho nó giòn, sau đó mình phết ca vé lên trên. Ca vé này á, mình có thể làm nhân bánh kem nè, rồi mình làm nhân cho bánh bao hoặc là bánh mì ngọt đều ngon. Nếu mà mình làm nhân á, thì mình nên bắt trên bếp mình khuấy để ca vé nó đặc hơn nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món ca vé thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.